Bạn đã bao giờ tận mắt thấy một khu chợ khổng lồ giữa vùng nông thôn Pakistan chưa? Một nơi mà mùi gia vị, tiếng người, tiếng động vật và sắc màu truyền thống hòa vào nhau thành một bản giao hưởng đặc trưng của miền Punjab. Những món ăn gì được phục vụ ở đó? Và điều gì có sức hút đến mức khiến cả dân làng từ cách hàng trăm cây số, thậm chí cả các phần tử Taliban từ bên kia biên giới Afghanistan cũng lặng lẽ vượt hàng dặm đường để tìm đến phiên chợ này. Buổi sớm ở ngoại ô Lahore, ánh nắng đầu ngày xuyên nhẹ qua lớp sương mỏng, trải xuống mặt đất màu nâu đỏ đặc trưng của Punjab. Không khí còn vương mùi đất ẩm và cỏ khô. Hôm nay là ngày đặc biệt, phiên chợ quê lớn nhất năm, nơi nông dân, thương lái và các gia đình buôn bán truyền đời tụ họp. Khi những bước chân đầu tiên đổ về, cả không gian bắt đầu rộn lên như một bộ phim được tua nhanh. Ngay cạnh con đường đất lớn, quầy ăn quen thuộc của gia đình Ria đã sáng đèn từ trước khi mặt trời ló dạng. Dù mới hơn 7 giờ, những người đàn ông trong gia đình đã sắn tay áo, tay chân làm việc bất chấp cái lạnh buổi sớm. Gia tộc Ria vốn nổi tiếng nhiều đời bán món ăn truyền thống tại các khu chợ vùng Punjab, và quầy hàng này từ lâu đã trở thành dấu ấn của phiên chợ, đến chợ là phải ghé Ria. Ngay phía sau, Ria và anh trai đang dựng một chiếc bếp ga dã chiến. Họ đặt lên đó một chiếc chảo thép khổng lồ, món bảo vật gia truyền. Khi dầu được đổ vào, chỉ một giây sau, âm thanh xèo vang lên sắc nét. Rồi khoảnh khắc ai cũng chờ, Ria bắt đầu chế biến Gial Jali Kaleji, món gan cừu xào chữ danh đã trở thành biểu tượng của phiên chợ. Từng miếng gan tươi đỏ được anh thả vào chảo. Dưới nhiệt độ cao, chúng co lại, nảy lên, đổi màu và tỏa ra mùi thơm khiến ai đứng gần cũng phải nuốt nước bọt. Đến khoảng 9 giờ, dòng người bắt đầu đổ về chợ. Những người đàn ông râu rậm, quấn khăn tu bần, dắt theo con trai. Những người nông dân từ các làng xa, vừa đi xe máy, xe bò, thậm chí đi bộ suốt nhiều giờ. Tiếng nói cười, tiếng mặc cả, tiếng chim và cả tiếng động vật hòa là một. Và giữa âm thanh hỗn độn đó, mùi gan cừu xào từ quầy của Ria trở thành ngọn hải đăng dẫn khách tìm về. Những phiên chợ như thế này ở Pakistan thường họp mỗi tuần hoặc nửa tháng một lần. Nhưng với người dân Punjab, nó không chỉ là nơi mua bán nông sản giá rẻ như rau, trái cây, ngũ cốc hay gà vịt, mà còn là nơi gặp gỡ, trò chuyện, trao đổi tin tức, một mạng xã hội đời thực tồn tại hàng trăm năm. Mỗi gian hàng, mỗi người bán, mỗi cái bắt tay đều mang dấu ấn văn hóa lâu đời của vùng đất này. Thế nhưng đằng sau vẻ nhộn nhịp ấy là những câu chuyện ít ai kể. Người dân nơi đây bảo rằng, thỉnh thoảng có những phần tử Taliban từ Afghanistan cũng lén lút xuất hiện trong đám đông. Họ không đến để gây sự, họ đến để mua nhu yếu phẩm, hoặc liên lạc bí mật với ai đó giữa biển người. Họ hòa vào đám đông, đi giữa những quầy hàng gỗ, đội khăn che kín mặt, không ai dám đến gần hay hỏi gì thêm. Phiên chợ quê bỗng trở thành nơi giao thoa giữa đời sống bình dị và những chuyển động chính trị phức tạp vùng biên giới. Chiều xuống, ánh nắng nghiêng vàng xuyên qua khoảng không chợ đang dần thưa bớt. Ở quầy hàng gia đình Ria, mồ hôi vẫn lấm tấm trên trán mọi người, nhưng nụ cười thì chưa bao giờ tắt. Miếng bánh đang nóng hổi, đĩa gan cừu thơm phức vẫn liên tục được mang ra phục vụ. Ngày mai, họ sẽ lại có mặt từ tinh mơ, lại nhóm bếp, lại làm nóng chiếc chảo thép cũ kỹ kia, lại kể tiếp câu chuyện ẩm thực chuyên đời của mình giữa lòng Punjab rộng lớn, nơi những phiên chợ quê vẫn giữ nguyên hơi thở của truyền thống và tình người.